Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 37 với tựa đề Lạc Thành Diệp Gia. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Trong vòng 3 năm từ luyện khí cảnh tầng thứ 4 sơ kỳ đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 9 đỉnh phong đã là tư chất trung thượng đẳng, môn phái cũng sẽ coi trọng chứ không mặc kệ như trước đây nữa. Đâu có bằng được đệ, bây giờ hắn đã là luyện khí cảnh tầng thứ 10 rồi. Diệp Phong nhìn không thấu Diệp Đường, đáng lý ra phải nói là không thể nhìn thấu đối phương. Diệp Đường hơi kiêu ngạo nói, miễn cưỡng tiếp nhận ngưng chân cảnh, chân khí vẫn chưa ổn định. Để tiến nhập ngưng chân cảnh rồi. Diệp Phong ngạc nhiên, luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong và ngưng chân cảnh mặc dù chỉ cách nhau một bước chân, nhưng muốn vượt qua khó đến dị thường. Rất nhiều đệ tử tư chất trung thượng đẳng mất nửa năm thời gian mới vượt qua được, chính thức trở thành đệ tử nội môn. Trước mặt huynh đệ cùng nhà không cần phải khoe khoang, Diệp Đường thay đổi chủ đề. Không nói cái này nữa, tộc hội cuối năm sắp đến rồi, không biết tên phế vật Diệp Trần tiến triển ra sao, hay là vẫn chưa đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 7, ở cùng một gia tộc với hắn thật là mất mặt quá. Diệp Phong thu lại một tia đố kỵ, hắc hắc cười nói, tu luyện càng về sau càng khó tăng lên, ta thấy đến luyện khí cảnh tầng thứ 6 hậu kỳ là cùng. Vừa hay chúng ta về nhà đã kích hắn để hắn biết mình phế vật đến cỡ nào. Nghĩ lại đúng là nhớ khoảng thời gian đó thật, ngày nào cũng có người hầu hạ không vui có thể bắt nạt Diệp Trần, nhưng hắn cũng bướng bỉnh thật, chưa bao giờ kể cho phụ mẫu hắn nghe. Kể thì có tác dụng gì, phụ thân của chúng ta là nội môn trưởng lão Tử Dương Tông, đâu có sợ phụ thân Diệp Trần, mặc dù ông ta là Diệp gia gia chủ. Ồ đúng, phụ thân hôm nay có về không? Diệp Phong gật đầu, phụ thân nói sẽ về muộn mấy ngày, bảo chúng ta về trước. Vậy à, vậy chúng ta đi thôi, để nghĩ tên phế vật Diệp Trần cũng đã rời Lưu Vân Tông rồi, còn cả Diệp Huyên, không biết muội ấy đạt đến trình độ nào rồi. Nếu như Diệp gia đệ tử nào khiến Diệp Đường coi trọng nhất thì đó chính là Diệp Huyên. Năm đó hắn là luyện khí cảnh tầng thứ 5 trung kỳ, đối phương là luyện khí cảnh tầng thứ 5 hậu kỳ. Điều đó khiến hắn buồn mất một thời gian, nhưng 3 năm đã trôi qua, bản thân có lẽ đã vượt qua được Diệp Huyên. Diệp Phong thì không thể hy vọng vượt qua Diệp Đường được nữa, huống hồ đối phương là đệ đệ ruột của mình. Sau này hắn có nổi tiếng, bản thân cũng được thâm lây. Chân linh đại lục, nữ nhân trở thành cao thủ rất ít, nói không chừng tu vi hiện giờ của mỗi ấy chỉ tương đương ta mà thôi. Diệp Đường cảm thấy có lý, đi thôi, được. Hai người cưỡi ngựa phóng như bay. Thanh Viễn Hà, Lạc Thành đệ nhất đại hà, dài hơn 2.700 dặm, chỗ rộng nhất đạt đến 20 dặm, chỗ hẹp nhất chỉ hơn 2-3 dặm. Trên sông thuyền mộc qua lại chi chít như sao trên trời. Diệp Trần dắt ngựa đứng ở đầu thuyền, ánh mắt phóng ra xa, ở đó có một tòa thành khí thế hùng hậu, vuông vắn, chính giữa sừng sững một tòa tháp cao, cách vài dặm vẫn có thể nhìn rõ mọi thứ. Vị thiếu hiệp này về nhà thăm người thân à? Thuyền phu đang chèo thuyền rẽ sóng quạt nước, nhìn thấy Diệp Trần thân khoác lam y, lưng đeo bảo kiếm, dù con thuyền lắc lư thế nào cũng không thể làm hắn dao động, không kìm được lên tiếng hỏi. Diệp Trần gật đầu nói, 3 năm rồi không về nhà. Tộc hội cuối năm 2 lần trước Diệp Trần đều không về, có về cũng chỉ thêm mất mặt, lần này thì không giống vậy. Cho dù gia tộc không thông báo, hắn cũng trở về, lấy lại tôn nghiêm vốn thuộc về mình. Về là đúng,
ở đâu tốt bằng nhà. Thuyền phu tựa hồ nhớ đến người vợ ở nhà, nở một nụ cười ấm áp cũng không còn thấy mệt. Diệp Trần kỳ thực có chút mâu thuẫn, về nhà phải gặp phụ mẫu. Hắn mặc dù đã dung hợp linh hồn với Diệp Trần của thế giới này, tiếp nhận toàn bộ tình cảm, nhưng khống chế thân thể vẫn là mình. Nói cách khác, ý thức của đối phương đã biến mất, bản thân trên cơ thể vẫn là mình của thế kỷ 21. Thuyền cập bến, Diệp Trần ném cả một khối bạc cho thuyền phu. Thiếu hiệp không cần nhiều vậy đâu. Thuyền phu xứng người thật thà nói. Diệp Trần phẩy tay nhảy lên ngựa chạy về phía Lạc Thành. Nhìn theo bóng dáng Diệp Trần, thuyền phu vừa ngưỡng mộ vừa mừng rỡ. Ngưỡng mộ là vì võ giả hào sảng tiêu sái, chưa bao giờ lo lắng chuyện tiền bạc. Mừng rỡ là 10 lạng bạc có thể mua vợ mấy bộ quần áo đẹp mà vẫn còn dư hơn nữa, có lẽ nàng sẽ thích lắm. Lạc Thành, cho binh sĩ thủ thành xem lệnh bài đệ tử Diệp gia. Diệp Trần trực tiếp cưỡi ngựa phi thẳng vào thành. Diệp gia tọa lạc ở phía nam Lạc Thành, chiếm địa bàn ngàn mẫu, địa thế khoáng đạt. Trước cửa bày một đôi sư tử đá cao đủ 2 tầng đầu người, đại môn màu son, đinh đồng vòng, đồng sáng lóa. Gia đình đứng cửa y phục sáng sủa, trung khí 10 phần, rõ ràng là tu vi hữu thành võ giả luyện khí cảnh. Trần thiếu gia, là Trần thiếu gia về. Nghe thấy tiếng vó ngựa, đám gia đình ngước nhìn. Sau khi nhìn rõ thiếu niên áo lam, tất cả đều sáng mắt cao ngạo hét. Trần thiếu gia, để thuộc hạ giá ngựa. Một gia đình vội vàng chạy đến, nhận lấy dây cương. Xuống ngựa, Diệp Trần hỏi, phụ thân mẫu thân ta có nhà không? Gia đình kia nói, gia chủ và chủ mẫu đều có nhà, thuộc hạ đã cho người đi thông báo rồi. Tốt, ta đi thỉnh an họ ngay đây. Vào đại môn, dưới sự hướng dẫn của gia đình, Diệp Trần đến trước cửa đại sảnh. Hít một hơi thật sâu, Diệp Trần sải bước đi vào. Đại sảnh rộng mênh mông, bên trong đứng một nam một nữ. Nam độ 40 tuổi, mặt trắng vô sắc, thân hình cao lớn, đứng ở xa mà một luồng uy nghiêm vô danh tán phát, khiến người ta không thể nhìn thẳng. Nữ nhìn mới chỉ ngoài 30, dung mạo cực mỹ, ung dung quý phái, một đôi mắt sáng ngời giống y như mắt Diệp Trần, thân hình chẳng thua kém gì các thiếu nữ. Hai người chính là phụ thân của Diệp Thiên Hào và phụ mẫu Trầm Ngọc Thanh của Diệp Trần. Phụ thân, phụ mẫu. Đến giờ phút này, Diệp Trần tự nhiên khấu bái, giống như có một sức mạnh vô hình đang chi phối hắn. Trầm Ngọc Thanh mặt mang chút kích động đi đến đỡ Diệp Trần nói, quay về là tốt, quay về là tốt. Diệp Thiên Hào mỉm cười gật đầu, đang định nói gì, đột nhiên ồ một tiếng. Trầm Nhi, con đạt đến luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong rồi, là thật sao? Trầm Ngọc Thanh nhìn thấy con trai quá kích động nên không phát hiện ra điểm này. Bây giờ nhìn lại, khí tức Diệp Trần tinh thuần to lớn, thiếu một chút nữa có thể ngưng luyện ra chân khí. Không phải luyện khí cảnh tầng thứ 10 đỉnh phong thì là cái gì? Trần Nhi, rốt cuộc là chuyện gì? Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 37 với tựa đề Lạc Thành Diệp Gia. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 38 với tựa đề Lạc Thành Diệp Gia. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.